Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ 7 ngày 1 tháng 4 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 4. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8, 2, 2. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2009, 3534, 1391. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9752. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 02914, 85150, 64414, 92389, 87819, 88191, 03267. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 40381, 81358. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 58896. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 52858. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 819946. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 819946.